Kính thưa quý vị, thông minh là một món quà, còn lòng tốt là một sự lựa chọn. Câu nói này nhắc nhở rằng nên có lòng tốt với tùy người, trong tùy việc. Và sau đây sẽ là 5 kiểu lòng tốt mà bạn nên phải suy nghĩ. Kính thưa quý vị, 5 kiểu lòng tốt mà bạn nên tránh. 1. Nhận giúp những việc quá sức mình. Đừng cố làm những việc ngoài khả năng của bạn. Khi bạn thấy mình thực sự có thể giúp đỡ mọi người việc gì đó thì hãy làm. Nhưng trong trường hợp nó vượt quá năng lực của bạn, tốt nhất là nên từ chối. Bạn muốn giúp đỡ để chứng tỏ là mình là người tốt. Bạn chân tình muốn giữ cái mối quan hệ. Nhưng nếu bạn làm những việc không phải sở trường, điều đó gây ra áp lực cho bạn, tiêu tốn của bạn vô vàn năng lượng, thời gian, thậm chí còn phản tác dụng. Có 2 khả năng xấu có thể xảy ra với lòng tốt của bạn. Tình huống đầu tiên là bạn đã nỗ lực rất nhiều để giúp đỡ, nhưng đối phương lại nghĩ rằng đó là cái chuyện hiển nhiên, là bạn tự nguyện. Họ sẽ chẳng biết ơn bạn đâu. Tình huống thứ hai, bạn cố gắng giúp đỡ nhưng năng lực của bạn chỉ giới hạn. Bạn làm không có tốt việc đó và làm đối phương mất lòng tin vào mình. Cả hai tình huống trên đều khiến cho bạn chuốc cái lấy cảm xúc tiêu cực, làm người khác không tin bạn. Thế nên biết cách từ chối người khác cũng là một trong những dấu hiệu chứng tỏ sự trưởng thành của một người. Việc từ chối giúp đỡ cũng đồng nghĩa với việc đưa ra lựa chọn tốt nhất cho bản thân lẫn đối phương, cho người đó có cơ hội tìm kiếm một lựa chọn tốt hơn. 2. Giúp những việc làm hại người khác. Nếu ai đó nhờ bạn giúp đỡ để làm tổn thương một người khác, tốt nhất là không nên giúp đỡ. Lý do là bởi vì bạn không bao giờ biết được rằng những việc mình làm, dù xuất phát từ cái lòng tốt, có thể gây tác động tiêu cực như thế nào cho cái bên thứ ba. Trong trường hợp này, lòng tốt của bạn sẽ trở thành ác tâm. 3. Giúp đưa ra những quyết định quan trọng. Điều hối tiếc lớn nhất của mỗi người đôi khi chỉ vẻn vẹn gói trong 5 từ: tôi lẽ ra có thể. Ở một thời điểm nào đó, trong khi tự có khả năng đưa ra quyết định, họ lại lắng nghe lựa chọn của người khác và rồi thay đổi ở phút cuối. Rốt cuộc họ trở nên vô cùng hối hận về những quyết định của mình. Mỗi người nên có trách nhiệm với lựa chọn cá nhân thay vì dựa dẫm vào ý kiến của người khác, sau cùng đưa ra những quyết định sai. Đừng bao giờ giúp đưa ra quyết định thay cho người khác. Sự nhiệt tình của bạn có thể làm người khác sai lầm. Sự hạn chế của bạn có thể làm ảnh hưởng đến họ. Những quyết định khác nhau có thể đem đến kết quả khác biệt lớn. Thế nên đừng giúp ai đưa ra những quyết định lớn, ngay cả khi bạn có nhiều kinh nghiệm đi chăng nữa, hoặc ngay cả khi bạn là người thân thiết đến mấy của họ đi nữa. Lý do là bởi mỗi người sẽ có một cuộc sống. Bạn không phải là người đó. Bạn không thể hiểu hết về người đó, cũng như không thể xem xét toàn diện các yếu tố từ quan điểm của người đó. Đôi khi sự khác biệt về giá trị sẽ khiến đối phương mất đi những điều mà họ mong muốn nhất, và họ sẽ hối tiếc cả đời. Đừng để nỗi nuối tiếc lớn nhất trong đời họ có liên quan đến bạn. 4. Giúp đỡ tiền bạc. Càng tốt bụng, bạn càng ít nhận ra ý định xấu của người khác. Lòng tốt đôi khi còn bị lợi dụng bởi những kẻ có động cơ thầm kín. Ví dụ, 2 cô gái cùng thuê một căn nhà trọ. Họ dần thân thiết với nhau. Một ngày, cô gái thứ nhất vay tiền của cô thứ hai với lý do là người thân ốm, cần nhiều tiền chữa trị. Cô thứ hai tin tưởng thương bạn nên cho bạn vay vài tháng lương, còn đi mượn thêm tiền cho bạn nữa. Một ngày, cô thứ hai trở về và phát hiện ra người bạn ở cùng mình đã dọn đi không còn một dấu vết. Thông qua cảnh sát, cô biết mình bị lừa. Trong cuộc sống đời thường, không ít người bị lừa dối tiền bạc
thậm chí bị lừa bởi chính bạn bè, người thân thiết. Con người ai cũng có điểm yếu, và với những người tốt bụng, IQ và lý trí của họ sẽ bị giảm đi bởi chính cái lòng tốt, sự tin tưởng của họ. Kết quả là trong khi hết lòng hết sức giúp đỡ người khác, họ lại chuốc khổ chuốc nợ vào mình và phải chịu khổ sở. Đương nhiên khi bạn bè, người thân gặp khó khăn, việc giúp đỡ là điều bình thường. Nhưng đừng quên câu của người xưa nói: không nên có tâm hại người, nhưng cần phải có tâm phòng người. Đừng bao giờ tin tưởng một người trọn vẹn, bởi trái tim người đó có thể thay đổi. Mọi thứ đều không thể đoán trước được. 5. Giúp đỡ những người không biết đủ. Khi bạn tặng một túi gạo nhỏ, người ta có thể gọi bạn là ân nhân. Nhưng nếu bạn cho họ cả bao gạo, có thể họ quên mất đó là sự giúp đỡ. Hay như bạn có thói quen giúp đỡ, dần dần người khác quen với việc nhận vô điều kiện. Người đó nghĩ là sự giúp đỡ là hiển nhiên. Họ không đánh giá cao những cái gì mà bạn tặng. Một ngày nào đó, nếu bạn không thể giúp đỡ, người đó có thể sẽ trách cứ bạn cho rằng bạn nợ họ. Đừng quên rằng không bao giờ có thể đánh thức một người giả vờ ngủ, không bao giờ có thể làm thỏa mãn một người tham lam. Kính thưa quý vị, phần chia sẻ của tôi đến đây là hết. Nếu như mà quý vị thấy hay, hãy like và nhớ chia sẻ gieo hạt cho nhiều người được biết. Quan trọng là nhớ đăng ký kênh và bấm chuông thông báo để nhận những bài tiếp theo sau này. Và quý vị cũng cho tôi biết ý kiến của quý vị về chủ đề này nó như thế nào. Xin cảm ơn tất cả quý vị đã theo dõi và lắng nghe. Xin chân thành cảm ơn.